Con mèo kia làm sao? Con mèo kia làm sao? Đó, đây là con mèo sát thủ đi chinh chiến giành mấy bạn gái, mình mày theo không? Đó, đi chơi chán thì về nằm à. Mày đi nữa mày ơi, con mèo, con mèo mèo, ngủ mày ơi, dậy đi.